Okay, time to do some math. Welcome. Time to do some math. Okay, so today let's go to question 592. 592. A roulette wheel consists of 36 numbered spots and 1 zero spot. In other words, 37 spots in total. What is the probability that the ball will stop in a spot, either divisible by 3 or 2? You know, the divide and divisible, phân chia được. Một cái roulette wheel tức là một cái vòng xoay roulette ở trong cái sòng bài á, nó bao gồm 36 cái chỗ được đánh số và một cái chỗ có số 0, số 0, tức là tổng cộng có 37 chỗ. Thì nó hỏi xác suất mà cái trái banh nó sẽ dừng lại ở một cái chỗ nào đó mà không chia hết cho 3 thì cũng chia hết cho 2 là bao nhiêu, hoặc là chia hết cho 3 hoặc chia hết cho 2 nha. It's like either divisible by 3 or 2. So in all the 36 numbers, what number is divisible by 3 or 2? Mình phải xem cái số nào chia hết cho 2, chia hết cho 3 nè. So of course you have 2, 3. Số nào nó nhiêu? 4, 6, yes. Số 8 đó nha. 8, 9, 8, 9, 10, 12, 14, 15 nữa nha, 15, 16, 18, 20. 21 actually divided by 3 too. So 22, 4, no, not 25 because 25 is not divisible by 2 or 3. 25 không được nha, không chia hết 2 hay 3 đâu. So 26, 27, 28, 30, 32, 33, nó còn chia hết cho 3 đường, still divisible by 3. And then 34 and 36. Đó, tổng nó hơi bị nhiều nha. It's actually a lot, right? Is there something wrong? Eh? We stop at a spot either divisible by 3 or 2. But why wrong? Ủa cái này mình làm rồi chứ? Did we do this one wrong? Okay. But how come? Cái đáp án là gì? What's the answer? Why did we get it wrong? It's a C, right? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. What? 24 out of 37, right? 24 trên 37 ha. Is it C or E? Because I think 0 also divisible. Số 0 chia hết cho mọi thứ mà. We miss number 0, I think. So that's why it's 25 out of 36. No, 25 out of 37 actually. 25 trên 37 nữa. Còn 5 trên 2 còn B. It's B, right? Because if you count number 0 as well, it's going to be 25 out of 37 spots. Nó phải là 25 cái trên 37, tại vì tính là số 0 luôn nha, không chia hết cho mọi thứ. So 0 can be divisible, it's divisible by everything. Okay, 593. I have a fair coin. A fair coin, which means like both sides are equal. Một cái đồng xu mà công bằng. Cân bằng tức là cả hai mặt nó đều là như nhau. I have a fair coin that I flip 4 times. What is the probability I get 2 heads and 2 tails?
Tôi có một đồng xu mà hai mặt như nhau và tôi tung nó lên 4 lần. Thì hỏi cái xác suất mà tôi được hai cái mặt sắt và hai cái mặt ngửa là bao nhiêu? Được hai mặt ngửa và hai mặt sắt mà tung 4 lần. So 4 times you flip. Every time you flip it's independent. Mỗi lần mình flip, mỗi lần mình tung nó lên, nó không phụ thuộc vào nhau. It's independent. So two head. So basically one head is half, right? But another one is head. Two tails is also half. Like this, right? So the answer is 1 out of 16, isn't it? Can you check please? 593. They say C, isn't it? Tức là 6 trên 16 ha. Flip 4 times, 2 heads, 2 tails. Why is it C? It's weird. Tại sao là C? Okay. 2 heads, 2 tails. Oh, I got it. Okay, but I'm still confused. Really, I'm still confused. Why did I get to number 3 out of 8? Mà vẫn confused là sao ra được 398? I think there's something wrong there. Yeah, because it doesn't make sense. 3 out of 8. Sorry? How could it be 5 out of 8? Sáu trường hợp hay tại sao nó 6 được? It's weird. There's 6 cases. How can it be? Anyway, so they say that the answer is 6 out of what? 6 out of 16. How could it be? It's interesting because you have to times 6 as well for 6 cases. Interesting. Okay, let's do 594. Shivun roll 2 fair dice. Shivun thì mới là xúc cái con lắc lên, hai cái con lắc mà nhìn giống nhau. 2 fair dice, okay. So every dice is like 6 faces, of course. Mỗi một cái cục xúc xắc thì đương nhiên là 6 mặt rồi. Hai cục. There we have 2 of the 6-sided dice. What is the probability that he gets a total of 5, 6 or 7? Thì cái xác suất mà anh có được một cái tổng là 5, một cái tổng là 6 hoặc một cái tổng là 7 là bao nhiêu? I think this one is getting really difficult. Tổng là 5, tức là tổng của hai cái á. So the total of the two. So let's just say that, okay, you have 2 dice. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. It has to roll in a way that you get a total of these things combined 5, 6 or 7. Nó phải cộng làm sao ra được cái tổng là 5, 6 hoặc 7. Tức là sẽ loại được số 11 này. So there would be no case 1, 1, right? So 1 plus 1 is out. 1 plus 2 out. 1 plus 3 out. But then we can count 1 plus 4. We can count 1 plus 5 and 1 plus 6. Isn't it? Okay, but then the other case, 2 plus 1, it's out.
2 plus 2, no. 2 plus 3, 2 plus 4, 2 plus 5, but not 2 plus 6. Because we don't have 8 here. Okay, so 3 plus 1 is out. 3 plus 2, yes. Huh? Yes. And 3 plus 4. But we don't have 3 plus 5 here. We don't have 3 plus 6 either. 4 plus 1. Yeah, we do have 4 plus 1. 4 plus 2 and 4 plus 3. But not 4 plus 4. Not 4 plus 5. Not 4 plus 6. Yeah, if we do this one, it's actually easier to see. Nó làm cho dễ nhìn hơn. 5 plus 1, 5 plus 2, 3, no. 5 plus 4, no. 5 plus 5, no. 6, no. And then 6 plus 1, yes. 6 plus 2, no. 6 plus 3, no. 6 plus 4, no. 6 plus 5, and 6 plus 6, no. Okay, so how many cases? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and 15, right? 15 out of 36. It has to be 15 out of 36, isn't it? So I think in this case, it's better to just, but this one you can simplify. Này đơn giản được nha. Chia cho 3 hai bên. Divide by 3 both, you get 5 out of 12. So the answer is D, isn't it? D, right? Good. The answer is 5 out of 12. Okay, 595. Dr. Savory has a bag that contains X red balls, Y blue balls, and Z or Z green balls, and no others. He pulls out a ball, replaces it, and then pulls out another. What is the probability that he picks one red ball and one green ball? Bây giờ ông tiến sĩ hay là ông bác sĩ Savory có một cái túi xách, nó có chứa X những cái trái banh màu đỏ, Y những cái trái banh màu xanh dương, và Z hoặc là Z những trái banh màu xanh lá cây và không có màu nào khác. Thì ông mới lấy ra một cái trái banh thay thế nó. Thì cái chữ thay thế nó nghĩa là sao? What does it mean replace it? Thay thế nó là sao? What do you mean? How do you understand replace it? Thay thế nó tức là bỏ lại vô cái túi không? If he replace it means that he does not put it back into the bag. Yes, true. Không đặt vô lại. Because the word replace means you are no longer at the original position. Cái chữ replace thay đổi chỗ, tức là nó sẽ không còn ở chỗ cũ nữa, tức là nó sẽ không để vô lại túi cũ nữa. So they will not put it back into the bag. He does not put it back in the bag. What is the probability that he picks one red ball and one green ball? So you have to find the equation that fits this one. One red ball and one green ball. So the probability to pick one red ball is X divided by X plus Y plus Z, right? And then you have another one. One green ball is Z. It's still the same because, wait, you have to replace, right? You have to replace one red ball, so it's -1, isn't it? So you have to find a way to make it like in any of these answers. Và làm sao biến đổi thành một cái dạng này?
Isn't it? How do you feel? It's actually, I don't think it's this -1 here because all the answer it doesn't have that. Tất cả mấy câu trả lời không hề có cái gì mà trừ 1 cái này đâu. I think replaces it means like replace tức là thay đổi cái đó bằng một cái gì đó khác. I think replace means like you take it out and you put something else in. So the total is still XYZ, right? Cái tổng nó vẫn sẽ là XYZ. Tại vì mình lấy ra mình thấy một cái khác mà. Wait. So it should be XZ X plus Y plus Z squared. Answer B, right? Câu B. It says C, isn't it? One red ball, one green ball. But why is it like 2 XZ? One red ball, one green ball. What did he say? Không biết tại sao nữa. It's strange. Some of the question here I think is strange. Orders equals a ball, replace it. Equals another. Nó kỳ lạ là sao nó không sai được. I don't understand why. Sorry. Oh, so they also count the case when you have one green and one red, and then one red and one green. Oh, that's why. So that's why it's 2. I see. One pick, one red ball, one green ball. Mấy câu này nó tricky lắm luôn á. These questions are very tricky. So one red ball, one green ball, and then another case is one green ball, one red ball. This is tricky. Okay, question 596. Mr. Cuban has a bag that contains X red ball, Y blue ball, and Z green ball, or Z blue ball, green ball, and no others. He pulls out a ball and does not replace it. Giờ không có hai cái. Tức là lấy ra lấy luôn. So does not replace it. It means if you take it out, it's -1 something. And then pulls out another. What is the probability that he picks one red ball and one blue ball? Giờ ông Cuban có một cái túi chứa được là X cái banh đỏ, Y cái banh màu xanh dương và Z cái banh màu xanh lá cây, và không có nào khác. Ông mới lấy ra một cái banh và không có thay thế nó. Tức là bây giờ lấy ra một cái thì nó mất luôn, không phải trừ ra. Và sau đó là lấy ra thêm cái khác nữa. Thì cái xác suất mà ông lấy được một cái red ball và một cái blue ball là bao nhiêu? So taking that into consideration, it's okay, one red ball out of X plus Y plus Z, and then one blue ball. Blue is Y. But then you have to count that the other way around as well, so times 2, isn't it? But this one, it's -1 because you replaced this red ball already. Sorry, the red ball is out. Tại vì cái banh đỏ nó be out rồi. So the answer is B, right? Is B. B, right? Good. Let's go to 597.
There are two tennis players. The first player wins the point with probability P, and the second player wins the point with probability 1 minus P. The rules of tennis say that the first player to score 4 points wins the game, unless the score is what? 4-3. Này hoa 4/3 đâu, this is 4-3. At this point, the first player to get 2 points ahead wins. What is the probability that the first player wins in exactly 5 rounds? Bây giờ có hai cái người chơi tennis đi. Cái người chơi đầu tiên thắng điểm với cái xác suất là P. Còn cái người chơi thứ hai thì thắng điểm với cái xác suất là 1 trừ P. Thì đương nhiên một người thắng là một người thua thôi. Thì nó sẽ bù trừ nhau. So one win will have to lose. So it's like complementary to each other. Cái luật của tennis nói rằng cái người chơi đầu tiên á, mà thắng được 4 điểm sẽ thắng cái game đó, ngoại trừ trường hợp là cái điểm nó sẽ là 4-3. Ở cái điểm này thì cái người chơi đầu tiên mà có trước 2 điểm nó sẽ thắng. To get 2 points ahead wins. I still don't understand this 2 point ahead. What do you mean? Like to get 2 points ahead wins. So it doesn't mean like you get 5-3 or something. What's the probability the first player wins is exactly 5 rounds? Cái xác suất để cái người chơi đầu tiên thắng trong chính xác 5 vòng là bao nhiêu? So win is exactly 5 rounds. But remember that the first player to score 4 points win the game. Cái người chơi đầu tiên mà có được score được 4 điểm thì sẽ thắng cái game này. Chỉ cần 4 điểm thôi là thắng rồi, ngoại trừ trường hợp là 4-3 thôi. Like you have to understand that the first player score 4 points win the game, but unless the score is 4-3. So you might think it's P to the power 5, right? Có thể nghĩ nó là P mũ 5, nhưng không, nó không đơn giản như vậy. Let's look at B, answer B now. You see, it's B say P to the power 4, 1 minus P. So what does it mean? First player win 4 times and second player win 1 time. Chứ câu B này có nghĩa là gì? Người chơi đầu tiên thắng được 4 ván và người chơi thứ hai thắng 1 ván. True, but yeah, it's true because this is exactly 5 rounds. Nên là nó đúng 5 vòng luôn á. But let's try to look at the other one, okay? Shall we? Answer A, C, D, and E all have number 4 in there. Cái đáp án A, C, D và E đều có số 4 nào đó. Nó phải có lý do nào đó. Has to be a reason why. Yeah, B doesn't have number 4 there. So C, actually they say 4P, 1 minus P. So it means one win, another one win. So only 2 rounds. Cái câu C thực sự nó chỉ có 2 vòng thôi à. But it's only 2 rounds, so I don't think C is a good answer. Okay. Let's look at answer D. Answer D, they say 4P, 1 minus P to the power 4. What does it mean? It means player 1 win 1 time and player 2 win 4 times. Cái đáp án này có nghĩa là gì? Cái người chơi đầu tiên thắng 1 lần, người chơi thứ hai sẽ thắng 4 lần. Nhưng mà cái bài này nó kêu là xác suất để người chơi đầu tiên thắng mà, phải người chơi thứ hai đâu. This question asks that the first player wins, not the second player. So I don't think D is the right answer.
có loại luôn. So we have only A and E left. So for E, we say 4P5, 1 minus P. So this one is actually P wins, first player win 5 times, second player win 1 time, 6 rounds. This is not what the question asks. Câu này không đúng tại vì nó là 6 vòng và chứ phải là 5 vòng như câu hỏi yêu cầu. So is A the answer? Yes, but let's try to see why where's number 4 come from. Bây giờ mình phải nhìn tại sao cái số 4 nó đến từ đâu ra. So exactly 5 rounds. So it means first player has to win 4 times, and then second player win 1 time, isn't it? So what does it mean? Let's just say 5 rounds, and let's say you win, and then lose, right? Let's look at this case. 4 lần đầu tiên là thắng này, lần thứ 5 là thua. Nghe. Like win, lose. Okay, the second time it's win, lose, and win. The third time, win, lose, win. The fourth time, it's like this. But there has to be a fifth time, isn't it? Nó có lần 5 cái này nè. There has to be a fifth time. I don't know why. Nó phải nhân 5 chứ nhỉ? I don't know why. Exactly 5 rounds, yeah. Sometimes the answer doesn't really make sense, but you can eliminate answers out. Đôi khi một số câu trả lời nó không make sense đâu, nhưng mà mình có thể loại trừ ra. I think. Okay, but the answer is A anyway. Okay, let's do 5, 9, 8. Oh, okay. Let me just. Nó không tính lần. Không tính lần nào. Oh, so they do not count this thua hết lúc của cái thắng hả? They do not count this one, really? Moment, excuse me. 7. Câu nó trắng không cho. Tại vì nếu mà người chơi đầu tiên mà thắng 4 điểm là coi như thắng luôn, mà không cần phải chơi lần thứ 5 nữa. Oh, that's what they mean. Basically, the question in 597, they say that if in this case, if you win already 4 rounds, you win already. You do not need to take the 5th match. So that's why it's only times 4, but not times 5. I see. All right, got it. This is getting extremely tricky. Okay, 5, 9, 8. Solve the equation. You have to solve this one. Cứ giải phương trình thôi. Này phải thử cái phương trình thôi mà.
Nó ra được đáp án E chia 13/22 đấy. Just check it out. Yeah, minus 13 out of 22. Okay, question 599. The volume of a sphere is V equal to 4 out of 3 pi r to the power of 3. And the surface area of a sphere is S equal to 4 pi r to square. Express S in terms of V. Nó cho công thức tính thể tích của hình khối của hình cầu và cái công thức tính cái diện tích bề mặt của cái hình cầu. Sau đó nó yêu cầu là mình phải biểu hiện S, mình phải biểu đạt ra cái S theo V, tức là S bằng cái gì V á. So express S in terms of V is like S equal to something V nhé. So let's start with S equal to 4 pi r squared. Phải đổi làm sao đó về. Mình phải biến đổi cái. You have to change the V equal to 4 out of 3 pi r squared into something so basically r will be equal to cubic root. Sorry, phải biết đổi sao đó. Cubic root of 3/4, 3, 4. Yeah, 3, 4. And pi go down here, and then yeah. Sorry? I know. This one is actually means một mũ, cái này là mũ 1/3 này. Căn bậc 3 tức là mũ 1/3. Căn bậc 2 là mũ 1/2. It's like cubic root is 1 out of 3, power 1 out of 3. So with r in mind, we have to put in here. So S equal to 4 pi r this one. So 3 out of 4 times b divided by pi squared. Square thì cái dấu nó sẽ nằm ở đây. We squared is going to be here, 2 out of 3. And then we have to find a way to go to any of these answer. Nó tìm cách nào đó để đi ra được một trong 4 cái câu này. Okay. For it's basically loại trừ đi. Thì có câu A, câu C, câu E là nó nhìn giống nhau nhất. Just try to deduce, and then answer A, C, and D actually very close, very similar to each other. You have to find a way for this one.
Okay. I have an idea. Thực sự có một cách khác. There's another idea that I think it's easier. Lấy hai này chia nhau. Lấy hai này chia nhau. Take V divided by S. Let's try take V divided by S, okay? So you have 4 out of 3 pi r squared divided by 4 pi r squared. So this one will be eliminated. This one eliminated. 4 as well. Còn 1/3 này nè. So you will have a third. A third R left. Loại trừ riết là nó cuối cùng nó sẽ còn là có 1/3 R thôi. And then R, you already know that R is this one. So a third okay, that's simplifying matters a little bit. Nó làm cho mọi thứ nó đỡ khổ hơn chút xíu đấy. But still, we're not there yet. There has to be a way here. Căn bậc 3 nó dễ hơn, I think. 1/3 4 cubic roots of 3v divided by 4 pi. Muốn vô một căn bậc 3 thì mình phải mũ 3 nó lên. So to break into the cubic root, you have to cube this thing. So it's gonna be 1/27. 1 out of 27 times 3v divided by 4 pi, which is equal to 3 and 27, you get 9 left. So v divided by 36 pi, it's like this. And then this one is v 1/3, and then căn 36 nó ra được là gì luôn á. I think we are spending too much time in one question that is hard. What's the answer? And how did they arrive at the answer? D, right? Nó phải làm sao đó để mà nó biến đổi. I think they have to find a way so they will just, arrive at that. You just have to substitute R to S, really? But that's what we did before. We didn't have the answer. Okay, let's mình thấy nó vô cuối cùng nó không ra mà lúc đầu mình cái cách đó lúc đầu mình xài này. Moment. So this one you put it here, right?
So S will be I, and then 3v divided by 4 pi to the power of 2 over 3. Yes, but how do you arrive at other things? Aha, I got it. Khi bên dưới cái này, tôi phải tìm cách nào triệt tiêu. I think you have to find a way to eliminate this too. I know, but have to find a way to make them die. Hai phần ba ba phần hai thì nó là một thành được cái góc này. Maybe this is how 2 3 and 3 2, and then so this one will eliminate it. So you have 4 pi 3 2 times 3v 2 3, I think. It times the 4p down here. Okay, I'm confused. Whatever. It's D, okay? It's D, okay? Okay, let's not spend too much time on one question. Let's go to question 600. Express the volume of a cube in terms of surface area as. Đây là cube nha. So now we talk about V cube. So in terms of surface area. So let's say cube, its side to the power 3. Nó chỉ là một cạnh của nó mũ 3. And surface area is actually 6x squared because one side is x squared, but 6 side, 6 mặt của một cái cube lần. Yeah, 6 side of a cube. But you have to express volume in terms of surface area. So V equal to something. Alright, so from here we have S x equal to x divided by 6. And then square root of that. Square root of that. And then so V will be equal to x to the power 3 equal to s divided by 6, and then 3 out of 2. Ủa vậy là câu A hả? Is it A? Yeah, it's answer A. Câu này sẽ dễ hơn câu trước đi. Why is easier than the other ones? Okay, 601. Solve the equation. Mình chỉ phải giải cái này thôi. À, đây là phương trình hai ẩn. Hai phương trình hai ẩn. It's like two unknown. Yes, find it. Số lẻ như này 14 và 13. Do I make any mistake somewhere? Let me see. Times 2, 4, 16, 24. Đấy này trừ xuống 16 trừ 3, 13. 24 trừ 7, 17, sorry, this is 17.
This is, yeah, 17 out of 3. Mình ra được cái y rồi đó. You got y already, but only answer B is correct with a y equal to 17 out of 13. Yeah, it's answer B, isn't it? Answer B. Question 602. I think I should erase the board now. Okay, question 602. Rearrange this one to make x a subject. Mình phải làm sao mà mình sắp xếp làm sao để mà biến x trở thành cái chủ đề chính ở đây. Tức là x nó bằng cái gì? So với y. To make x a subject, which means like x equal to what? Equal to something with y. We're to rearrange it. Mình phải biến đổi làm sao mà trở thành x bằng cái gì đó. Yeah. Alright, I have to rearrange somehow. This is not easy. Careful. You look at all the 5 answers. They say that 9 times 3y squared plus 2. Tất cả 5 cái câu đáp án này nó đều có 9 nhân cho 3 y bình cộng 2 hết. So it suggests that we multiply it into each other. Nó sẽ suggest một điều là mình phải nhân cái tử số cái mẫu số bên dưới 9x cộng 5 nhân lên cái 3x y bình cộng 2, I think. But for what? But sao nó có thể arrange được vậy hay vậy? I mean, okay, there's a way to divide this one.
Now there's something wrong. Interesting, how can I get so easy? There's something wrong in my calculation. Sorry? Nó là kỳ đúng không? It's really weird. The way they do this kind of thing is really weird too. Okay, some math problem is just really weird, okay? Okay. So cái này không có gì sai luôn á. I don't think there's anything wrong in there. Because if I divide this one, 7 chia 9, 79. 79 nhân lại này. 7 up 9 times this one, you get 7x, yeah, plus 35 divided by 9, and then this one minus, this one out. 10 trừ này 10 là 90, 90 nè. 10 is actually 90 divided by 9. Divided by this one is going to be 55 and 9, yeah. So this one times 1. Yeah, I don't think it's anything wrong. Thực sự không nghĩ là nào sai chỗ này đâu. Yeah, the way I think the way they get to the answer is really weird in the book, especially this question 602. Rất là kỳ cục luôn á. Wow. Có những cách magic nào đó. Yeah, but I don't think the way I did is wrong either. Thầy không nghĩ là cái cách này là nó có cái gì sai sai không? No, I don't think so. Okay, whatever. Let's just skip this one, okay? Some questions really weird. Okay, simplify. We have to simplify this one. Cái này là 3x sẽ bao nhiêu nhỉ? Or 3x. 3x and then 3x about 7 divided by x about 1, 3 and then cubic over here. Mình phải đơn giản cái đống này. You have to simplify this one. Alright.
Đó là câu A. If you simplify, it actually get to E. Đây là cái câu cực lạ, xong rồi câu dễ, câu cực lạ. It's like a very weird question and then easy, and a very weird question and then easy. I think A, right? A. Question 604. You have to simplify this one again. To x to the power 7, and then 1 over 14. Mũ 1/2. Okay, let's start with all these things. Nhìn rối dã man luôn á. Okay, it's gonna be okay. Chú ý ở đây phải nhắm bình phương lên. You come up here, it has to be square. So it's gonna be đúng rồi, câu D đó. It's answer D, isn't it? D, very good. 605. What is the circumference of a circle with an area of 10 pi? Bây giờ nó hỏi chu vi của một cái đường tròn với cái diện tích là 10 pi là bao nhiêu? Để cho diện tích bây giờ tính chu vi. You have area, you have to find circumference. So area pi r square, right? Căn 10 hay là bằng căn 10. So circumference C equal to câu A đó. Answer A, I think. Tính ra là 2 pi căn 10 một A. It's 605A, right? Correct. Okay. Giờ nó hiền đó. Giờ nó hơi hiền đó. Nó giữ mấy câu nó giờ nó hiền. It's like some questions are really hard and now it's really easy. 606. If A times B equal to what? AB plus A plus B. Then calculate the value of 3. What? Is it 3.4 times 5 or is it 3 times 4 times 5? Cái này là 3.4 hay là 3 nhân 4 như vậy?
Yeah, I think it's 3 times 4 times 5, I think. Nhưng mà tại sao phải làm theo cái cách của nó vậy? What you have to do in their way is weird, isn't it? Why can't you just time it? 12 nhân 5 60, nhưng nó không ra được cái đáp án nào trong cái đống này luôn á. If 3 times 4 is 12, 12 times 4 is 60. I don't think there's any answer here, isn't it? So it means you have to follow the way that you are asked to do to arrive at the answer. Tức là mình phải theo cái cách mà nó chỉ mình mới ra được cái câu đáp án đúng. So you have to find if A times B equal to AB plus A plus B. Then plus 7 is 19, and then 3 times 4 and 5 is gonna be 19, so mình chấm 5 này nè. It's gonna be that 19 times 5 something. Some questions is really weird. This one it's 9 lần 5, 45. 5 nhân 4, 95. It's 95 plus this one is 24. 9, 11. So answer is D, isn't it? Yeah, but this is really weird. Cái câu nó kêu mình phải yêu cầu phải đi theo cách làm của nó. It's 119. Okay, 607. I do the same thing. Gì vậy? Okay. If A and B equal to A power B divided by A, you have to calculate this one. Thì thật sự nó chỉ hơi dài thôi. It's just like taking a long time. Then 2 times 3, 3 equal to 4. Đáp án là 4 mà. D. It's D, yeah. No, the answer is 4. Okay, 608. Solve this one. If we get bậc 2 thôi mà. It's just like quadratic equation. So you have to calculate delta. The b squared minus 4ac. So b is 9 minus 4a is 1. C is minus 5. 9 cộng 20 hàng 9. 9 plus 20 is 29. X equal to minus b plus minus square root of delta equal by 2a. So that a minus 3 plus minus square root 29 divided by 2. Or minus 3 out of 2
plus and minus square root 29 divided by 2. Okay, answer E. Nó chỉ dùng delta thôi. Yes, answer E. 609. 609. How many times do the curves y equal to x cubed and y equal to x squared plus 4x plus 14 intersect? Nó hỏi là bao nhiêu lần cái đường tròn y equal to x cubed và cái này nó cắt nhau, nó có bao nhiêu lần nó cắt nhau, tức là nó cắt nhau thì là bao nhiêu ẩm á. So how many times do these two intersect? Like how many x you can find? That's the thing. So if these two intersect, they have to be equal to each other. So x cubed equal to x squared plus 4x plus 14. Còn nó tìm bao nhiêu ẩm? So we rearrange it. We should have nói chung nó tiềm ẩn cứ lấy đầu hàm đi. Cứ lấy đầu hàm cho nó dễ. Nó sẽ giảm bật xuống nó dễ hơn. Just to find a solution, you just take the derivative of this one and you can find it easier. Okay, so now cho hai bằng nhau. Tìm cái này. Take them, make them like equal to each other and you can find a rearrange. Lấy đạo hàm của nó. Take the derivative. Should have 3x squared. Này rớt xuống 3x squared minus 2x minus 4 equal to 0. Muốn đơn giản nữa lấy thêm đạo hàm nữa. If you want to make it easier, you can take the derivative one more. And then take the derivative one more, you can say 6x minus 2 equal to 0. So x will be equal to 1/3. Đó là một cái nghiệm á. This is one solution. The question is, sorry? That is something, yeah. Không lẽ giờ tôi vẽ ra. Okay, so at least we know the intersect at one point. Ít nhất cũng phải một điểm. And then let's just calculate from here, shall we? So delta equal to b squared minus 4ac. You have the pullable. Minus 2 squared is 4. Minus 4, 3, minus 4. So this is 4 plus 16 times 3, 48. 52. Yeah, this is bigger than 0. So you should have two more. Sẽ có hai nghiệm nữa. There will be two more solution, I think. So x. Sorry. What? They say one solution? Seriously? Okay, I still want to find the answer, okay? So this one is like 2 plus and minus square root 52, 6. Yeah, but there should be 3. Yeah. Sorry? Đâu vẽ ra.
I'm speechless. Okay, you have to draw it out. That's what the book say. Seriously, I'm speechless. Giống như là cạn lời luôn. Oh, really? This is now an essay to draw. Okay, fine. Okay, fine. If I want to draw, I'll draw. Okay. Okay. But to be honest, this math question is taking too much time. Như vậy. Let's hope the real IMAT is not going to be that tricky. Okay, so let's have to draw it out. Minus 1. X-axis. This is origin. Okay. Here, so this one has to go through this point. If x is minus 1, this one is 1. It's minus 1. X is minus 2. It's going to be minus 8. There you go. This is the x, y equal to x cubed. And then if x is 0, the other one is y equal to 14. Nó tốt kỳ lắm á. Chọn một cái x nó âm đi, I think. If you choose a negative x, the other one would be easier to draw, I think. X minus 2 minus 2 square minus 4 chia 8 cộng 14 chia 4 cộng 10. So it's going to be, if x is minus 2, this one is a 10. And one point here. And if x is minus 3, chia 3 minus 3 minus 3 plus 14 is going to be 11. Somewhere here. So it's minus 1 then. Một trừ cho cái này là 1, 1 trừ cho 4 trừ 3 cộng 14 là 13. Nó tốt trên đây luôn á. Nó sẽ ở đâu đó tốt trên đây. It's gonna be somewhere over here, yeah. Maybe choose an x that is about 3, 4, something like that, I think.
kidding me? This is the way to solve a question like this? Seriously? Cho có đề kiểu gì vậy trời? Why a minute? Nó tốt lốt ở đâu đó trên đây mà. Nó vẽ hình nó rất là khó luôn á, tại vì nó sẽ đâu đó tốt lốt ở trên đây mà. Và nó cắt được đúng một điểm, tại vì sao? Nè, tại vì nếu mà x là chừng 1 nó tốt tầng 14 ở đây thì nó cứ đi theo cái kiểu này nè, thì nó chỉ có cắt một cái chỗ này duy nhất ở trên đây thôi. So if you draw like y equal to x squared plus 14 plus 4, these are another quadratic equations, it's gonna be like this and go up all the way there. So it means it will intersect this y equal to x cubed at one point over there, only one point. Nó sẽ cắt bằng đúng một điểm thôi. But seriously. Okay. Cái câu đúng sống tận phí phạm thời gian luôn á. Like, what a waste. Tôi thà để thời gian làm hóa làm sinh còn hơn. Thiệt luôn á. It's like we would rather just solve equation question and do chemistry and biology. Yeah. Now, question 610. What? Which of the following graphs do not intersect? Cái biểu đồ sau đây nó không hề cắt nhau. Không hề cắt nhau. So look at 1 and 2, you can already see that x equal to 0, y equal to 0. They will intersect at least one point. Cái số 1 và số 2 á, mình có thể thấy được rõ ràng là nếu x bằng 0 thì y bằng 0 luôn. Cả hai nó sẽ cắt ít nhất một điểm đó. So answer 1 and 2 is not correct. 1 và 2 nó sẽ không đúng rồi. Okay, but you know what? I think for this question you have to graph as well. Anh nghĩ cái bài này em cũng phải viết đồ luôn á. I think. X equal to 0, y equal to x is 1. Nhưng mà nó hỏi những cái biểu đồ là không đúng, tức là 1 với 2 không đúng thì nhưng mà 2 với 3 không có thể đúng nha. 2 and 3 can still intersect, you know, somehow. Careful. Bằng không. X bằng 3 thì bằng 9. Okay, so this is y equal to x squared. Well, I think this one, at least it intersects somewhere here and there, right? Ít nhất nó phải intersect 2 điểm. At least what 2 point here. Okay, y equal to 1 minus x squared. 0, 1. Có một điểm ở đây. X equal to 1, then y equal to 0. Sẽ là điểm này.
if x is minus 1, y is still equal to 0. X equal to 2, 1 trừ 4 bằng trừ 3. And this point, x equal to minus 2, it's gonna be the same. Nè, thấy không? Cái này là cái y equal to 1 trừ x square nè. This is 1 in minus x square. It still intersect at least these two, right? Nó vẫn intersect được tất cả cái đường này luôn á. It still intersect the 1 and 2 as well. So B is wrong, D is wrong. Câu B, câu D sai luôn. Okay. That is 3 and trừ 8 minus 8. Okay, y equal to 2 is this one. Okay, you can see clearly now. Nó chỉ có cái đường này và cái đường y equal to 2 nó không cắt thôi. Only y equal to 2 and this one doesn't intersect. So 3 and 4 is correct. So some question just draw it out is easier. Một số câu hỏi thì vẽ ra đi, nó dễ hơn. So answer is C. Yeah. Sorry? Đùa à? You kidding me? Không, nó phải có một cái trick nào đó nha. There must be a trick with this kind of question, otherwise nó bắt buộc phải như vậy, tại vì khi mà em là một sinh viên y khoa phải thông minh, bạn phải nhanh chóng nữa cơ. As a medical student, you have to be quick and you have to come up with a very quick solution as well. Yeah, phải làm tròn cái nào đó. Just look at all the answers. You see, they are very far from each other. Mấy câu trả lời đều rất là xa với nhau luôn á, nó cách xa nhau lắm. So try to round it, làm tròn nó lên. You just have to round up. So 897,653 times 0.009764. Làm tròn nó lên, just round up to say 900,000, okay? Tính trăm đi. This one you can round up to 0.01. Okay? Làm cho 10.000 đi. And this one is 900. No, 9 to the power of 5. This is 1. It's like minus 2, right? No, it's actually 3, isn't it? Because this one is basically 1 times 10 to the power minus 3, right? No, minus 2 actually. Nó lùi về 2 cái. It's back 2 units. Okay, so this is minus 2. So it is 9 times 10 minus 3, or nearly equal to 0.009 something. Wait, moment. 9,000. So the answer is B, right? It's near to answer B, isn't it?
10 mũ 5, 10 mũ 2 thì phải 5 trừ 2 bằng 3 không? 5 minus 2 is 3. Nhân 10 mũ 3 tức là nhân 1000. 9 nhân 1000 tức 9000. 9 times 1000 is actually 9000. So near to the answer B. Nó phải có cái trick nào đó với những cái câu khó này. There has to be a trick with these kind of question. Kỹ năng làm tròn quan trọng nha. Round up is actually important. Okay, so for x, tìm x. Mấy này mà không làm tròn tính lòi họng luôn á. If you do not round up, this one is going to be hard. Okay. À, 14 là bao nhiêu ta? 28. Okay, got it. So something like that is equal to this one minus this one is going to be 9. So x equal to cái này chỉ này thôi, có được trừ máy tính không? You can use calculator, yes. 9 times what is equal to this one. Okay. Mười bốn trừ 9 5 4. This one is 2 18 18. This one. Nó là phân số, yeah, it's gonna be fraction for sure. Oh, how convenient. How convenient. Thật là tiện. It's C, right? I'm like, what? Okay, fraction. Six 13. Okay, what is the area of an equi là bằng nhau, equal, you know? So equilateral triangle. Equilateral and triangle là tam giác gì? Tam giác gì mà có hai bên bằng nhau á? Tam giác cân, chính xác. Cân nha chứ phải đều nha. Tại vì nó chỉ có hai bên bằng nhau thôi. It's only like two sides equal. It's not three sides equal. No. Now, what is an area of equilateral triangle with a side length x? Bây giờ nó nói là cái diện tích của một cái tam giác cân mà nó có cái cạnh ở bên cạnh là x, side length x. So basically, it's gonna be like this. X. This one is also x. Side length. This is side length. X. And they ask you to find the area. Giờ tam giác cân đi. Interesting, isn't it? Yes, there's a formula. Of course there's a formula. I forgot. Okay. Okay. But then there's a... Mấy cái góc là bằng nhau, these are equal. Yes.
Oh, no, sorry. Equilateral means like all of them are equal. So this is x divided by 2, this is x divided by 2. Equilateral là ba cái đều nhau nha. Còn cái isosceles triangle mới là tam giác cân. So iso means the same. Isomer đẳng phân. Isosceles means like you have two sides equal. Isosceles triangle là tam giác cân, tức là hai cạnh nó bằng nhau. Equilateral triangle là tam giác đều, ba cạnh bằng nhau hết. So we know that they are, same. And this is, we know, is 6 degree. Cái này sẽ 60 độ. Okay, find. Okay, now you have to find the. Không. Okay, bây giờ ta giác đều dễ nhiều. Okay, equilateral triangle is much easier. Now, so h equal to 60 phải. Moment. Đối trên huyền. Opposite divided by hypotenuse is sine, right? Sine 60. Căn 3 trên 2, right? Square root of 3 by 2 is actually equal to opposite is h divided by hypotenuse is x. So h is x square root of 3 divided by 2. And now, you know this one is isosceles, so this is x divided by 2. Sorry, equilateral. This is x divided by 2. Người ta nhắc đều cho nên là cái này nó sẽ là bằng một nửa của x thôi. So area is equal to h times times half. Một nửa của cái này như cái này. Area is 1 times 1 divided by half. So it's gonna be x squared is it 8? It's 8. Very good. Okay, 614. You have to simplify again. Rồi bây giờ phải làm simplify, đóng lại ra làm sao này. Nhìn thấy cái trick ở đó 25 với 5 này. I think you should find the tricks somewhere here. To simplify this one. First thing first, of course. Eliminate x, eliminate 7, we have 7. So 3 minus thấy cái nào đơn giản được đơn giản trước. Cái 7, cái 49, cái x, cái x. So simplify whatever you can see at first. So you have 7x here. Second? You want to split this one? Okay, sure, I can do that. Yeah, maybe it would work. But how? Oh yeah, true. This is my 3 minus 5x squared, right?
This is 5x squared minus 1. And then this one is going to be 5 minus 5x minus 1, 5x plus 1, right? Am I right? Yeah. And then 5x plus 1. So you can eliminate this one already. Finally, you're gonna have. Cần we down? No, we don't need to. We don't need to touch this number 3 because all the answer number 3 is out. Tất cả mọi cái trả lời cái số 3 rồi nằm ở ngoài hết. Không có đụng với số 3 nữa. So moment. It's A, isn't it? Câu A. Số 14. A, yeah, A. Okay, 6:15. Nói chung là toán hên xui lắm này. Math is very like it's luck. You have to solve this equation. Cái con số này nhìn quen quen. These numbers looks fairly beautiful. Số đẹp cái gì? Delta equal to minus 10 square minus 4ac equal to hàng trăm mà nè. This is 100 plus 400 is 500. Wow, it's gonna be quite a struggle to simplify this one now, maybe. So x is equal to trừ b. So minus of minus 10 is 10 plus minus square root of 500 divided by 2a is 2. So this is 10 plus minus. Number 2 here indicated you have to pull out 4 from there. Cái số 2 này nó chỉ định một việc là mình phải kéo làm sao số 4 ra khỏi cái này. So it's gonna be 2 square root of 125. 125 and 2. So it's gonna be 5 plus minus square root 125. The answer is moment. Yeah, but 125 is actually 25 times 5. 125 nó sẽ là bằng 25 nhân 5 nữa. So it's going to be 5 times plus minus 5 square 5. Because you pull out 25 from there, it's going to be 5 here and 5 left. Mình lấy cái số 25 ra từ cái chỗ này nó sẽ là 5 và còn 5 còn lại. So the answer is C. C. Six 1 6. Rearrange this one to make x the subject. Phải rearrange kiểu gì để biến cái x là cái chính ở đây. Cái câu này nó cần phải có một cái sự tinh tế và nhìn nhận số. But I'm not that tinh tế. I'm not that dedicated. I mean,
manually. Let's just try it. Second. Cái số 2, cái số 7 này có thể triệt tiêu trước. I think 2 and 7 you can eliminate first, right? Which one? Ah, okay, got it. I understand now. So this one you want to make it into number 4, right? Muốn biến này số 5 đúng không? Từ số 4 đúng không? What? Ah, right. So this one it's like x squared minus 4x plus 4, right? This is the, yeah. And then this one is 5, so plus 1 equal to y cubed. This one it's x squared minus 2 square, isn't it? Cái chia 2 cộng 2 Oh, no. It's gonna be here, sorry. X squared minus 4x, okay. Okay, you got it? Now, oh yeah, good idea. So it means x minus 2 is gonna be y cubed minus 1 and then square root of that. So x is gonna be equal to 2 plus this one minus 1. Nó là câu moment. Này cộng trừ đúng tại vì nó bỏ căn. So this one must be plus and minus because x squared. So the one in the square can be positive and negative. Mình bỏ cái square này thì cái này nó phải có thể là cộng hoặc trừ cũng được. So the answer should be D, right? No. The answer is B, right? Câu B. B. Cái câu mà rearrange hồi nãy nó cũng phải có cái trick giống như vậy. I think the question that would ask us to rearrange before, there must be a trick, something like that too. But we'll come back to that, I mean, at home later. Rearrange this one. 3x plus 2 equal to square root of 7x squared plus 2x plus y. To make y the subject, biến y thành cái chủ ngữ. Oh wow. Bây giờ cứ bình phương cả hai bên lên. You just have to square both of them. 3x plus 2 square equal to and then what? Break this apart. Phá vô 9x squared plus 12, yeah. 12x plus 4. And then you move this one to one side, I think. Biến cái này qua một bên đi. And then keep y here because you have to isolate the y anyway. Mình phải tìm cách mình cô lập cái y nó như thế nào đó, là cái đề bài yêu cầu này. So 9 minus 2 plus 10 x plus 4 equal to y. Answer D. D, right? Hey. Finally an easy question. Chính xác luôn, mấy câu này nó rất là nhìn na ná nhau. These answers are very similarly laid out, so it's easy to make a mistake. Now, 618 you have to rearrange again. You hear that? Yes. So it's 12 o'clock already. Thôi mình để cái câu số 18 lần sau đi.
Let's start with 618 next time we do math, okay? Đến 650 là hết toán rồi. To 650 we're out of math question anyway. Okay, let's end it here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.